Kích tê. Đang chỉnh cân. Chú Hưng 5 ly là được nhá. Vênh nhau 5 ly là được. Tại vì còn trừ hao cái cột này cái cột trước. Hả? Chú Hưng ơi, có chú Hưng còn chừa lại 5 ly là được. Lên đi, lên đi, lên đi. Rồi, 5 ly chưa? Tuấn kiểm tra bên Tuấn như nào? Thế được rồi. Nếu 5 ly là ngon. Thôi nhá.